nhá. Xin chào mọi người, mình là Mon, mình là một học giả của học bổng chính phủ Hàn Quốc cho hệ đại học năm 2020. Hiện tại thì mình đang ở Hàn, nhưng mà bởi vì dịch Covid-19 cho nên mình đang được cách ly 14 ngày tại ký túc xá của trường Đại học Siêu La. Cách ly thì khá là chán và rất là rảnh, cho nên là hôm nay mình đã quyết định thực hiện lời hứa với các bạn, đó là làm một cái series chia sẻ về cái hành trình chinh phục học bổng chính phủ Hàn Quốc của mình. Thì video ngày hôm nay là cái video đầu tiên của cái chuỗi series đấy, thì mình muốn chia sẻ với các bạn về, thứ nhất là về background của mình, thứ hai đó là giới thiệu với các bạn về học bổng chính phủ Hàn Quốc. Về background của mình thì hồi cấp 3 là mình học lớp chuyên toán trường Trung học phổ thông chuyên Hà Tĩnh, sau đó mình học lớp kỹ sư tài năng công nghệ thông tin trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Suốt mấy năm cày cuốc thì mình cũng có được vài cái chứng chỉ, như là một cái giải nhì học sinh giỏi quốc gia môn vật lý, một cái IELTS 6.5, chứng chỉ SAT toán level 2 với vật lý, và 2 năm được nhận học bổng của Microsoft. Thì đấy là tất cả những cái chứng chỉ mà mình có được. Còn khi apply học bổng chính phủ Hàn Quốc thì mình nộp đơn vào 3 trường, đó là KAIST, SNU và Yonsei, thì mình đều nhận được thư mời từ cả 3 trường. Sau cái khi mà mình đã nhận được học bổng rồi, mình xem lại hồ sơ của mình thì mình nhận ra là cái yếu tố quyết định nhất để cho mình đạt được học bổng đó chính là bài luận và kế hoạch học tập của mình. Còn chứng chỉ học sinh giỏi quốc gia hay là điểm SAT thì nó là những cái thêm để cho mình nhận được thư mời từ các trường top, ví dụ như là KAIST hay là SNU. Bởi vì là điểm SAT của mình không đưa vào trong bộ hồ sơ mình gửi cho đại sứ quán, mà mình gửi thẳng điểm SAT của mình qua cho trường, cho nên là cái điểm SAT của mình không ảnh hưởng gì đến cái quá trình chọn lọc hồ sơ học bổng của mình cả. Và đấy là về background của mình. Và bây giờ mình sẽ giới thiệu với các bạn về học bổng chính phủ Hàn Quốc. Trước tiên các bạn lên trang Study in Korea để tải cái hướng dẫn của học bổng về. Mình sẽ để link ở bên dưới phần mô tả cho các bạn. Trên trang web Study in Korea thì không chỉ có chương trình học bổng chính phủ Hàn Quốc mà còn có giới thiệu rất nhiều chương trình học bổng khác. Đồng thời các bạn cũng có thể tìm hiểu về các trường các bạn muốn học ở trên trang này. Nó sẽ có thông tin, ví dụ như là trường bạn muốn tìm có dạy có dạy cái ngành mà bạn muốn học bằng tiếng Anh hay không, rồi là trường thì học phí bao nhiêu. Tóm lại ở trên cái trang này có rất nhiều thông tin hữu ích cho các bạn, cho nên các bạn cứ lật tung nó lên, các bạn sẽ tìm thấy khá là nhiều thứ. Để nộp học bổng chính phủ Hàn Quốc các bạn có hai cách. Cách thứ nhất đó là các bạn nộp qua kênh trường, tức là các bạn gửi thẳng hồ sơ đến trường. Thì theo cách này thì các bạn chỉ được chọn một trường. Còn nếu như các bạn nộp hồ sơ qua kênh đại sứ quán thì tức là các bạn gửi hồ sơ của các bạn lên đại sứ quán, các bạn sẽ được chọn 3 trường. Và mình thì mình nộp hồ sơ thông qua đại sứ quán, cho nên là trong cái video này mình sẽ chỉ hướng dẫn cách nộp thông qua đại sứ quán thôi. Học bổng chính phủ Hàn Quốc sẽ thường mở đơn vào đầu tháng 9. Ở Việt Nam thì thời điểm mở đơn sẽ là tầm vào khoảng cuối tháng 9 và mở trong 2 tuần, sẽ đóng lại vào đầu tháng 10. Để kiểm tra thời gian chính xác cụ thể thì các bạn lên trang Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam vào mục quan hệ song phương. Sau đó các bạn click vào phần thông báo, các bạn sẽ thấy thông báo thời gian, địa điểm cụ thể để các bạn nộp hồ sơ. Và bây giờ mình cùng các bạn sẽ cùng nhau tìm hiểu cái hướng dẫn này nhé. Thì đây là cái hướng dẫn nộp học bổng chính phủ Hàn Quốc thông qua đại sứ quán. Học bổng sẽ cho sinh viên đến từ 68 quốc gia, trong đó Việt Nam là nước có số chỉ tiêu nhiều nhất. Năm 2019 là 8 chỉ tiêu và năm 2020 là 10 chỉ tiêu. Thì học bổng sẽ tài trợ cho các bạn nhiều nhất là 1 năm học tiếng và 4 năm học chuyên ngành. Đối với những bạn mà đã có topic 5 hoặc topic 6 thì các bạn có thể không cần phải học tiếng nữa, các bạn học thẳng lên chuyên ngành luôn. Và sau đây là danh sách của 65 trường đại học ở Hàn Quốc mà các bạn có thể đậu đơn vào. Các bạn sẽ chọn 3 trường ở trong số 63 trường này để các bạn nộp đơn. Và các bạn lưu ý là không được nộp vào những cái ngành mà có thời gian đào tạo lớn hơn 4 năm, ví dụ như là ngành y hoặc ngành dược. Điều kiện để các bạn có thể apply học bổng đó là: thứ nhất
bạn và bố mẹ đều không phải là người Hàn Quốc. Thứ hai, bạn phải dưới 25 tuổi, có sức khỏe tốt. Bạn phải tốt nghiệp cấp 3 trước ngày mùng 1 tháng 3. Những ai mà đã có bằng đại học hoặc là học cấp 3 ở Hàn Quốc thì các bạn đều không đủ điều kiện để apply. Điểm cấp 3 của bạn phải trên 8.0. Thật ra thì mình thấy hầu như những bạn mà nhận được học bổng thì điểm cấp 3 của các bạn đều trên 9.0 cả. Nếu như bạn nào đã từng nhận học bổng để đi học đại học ở Hàn Quốc và bị giới hạn ra nước ngoài thì các bạn đều không đủ điều kiện để apply. Những trường hợp sau đây thì sẽ được ưu tiên, đó là bạn có chứng chỉ tiếng Anh hoặc chứng chỉ tiếng Hàn này, là hậu duệ của cựu chiến binh tham gia vào chiến tranh Hàn Quốc. Các bạn apply ngành engineering hoặc là science, nhà gia cảnh khó khăn hoặc là hậu duệ đời thứ 3 của người Hàn Quốc ở nước ngoài. Nếu ai mà apply vào cả hai kênh trường và kênh đại sứ quán thì hồ sơ của các bạn sẽ bị loại, bởi vì các bạn chỉ được apply vào một kênh, hoặc là kênh đại sứ quán hoặc là kênh trường thôi. Lợi ích khi mà các bạn nhận được học bổng đó là người ta sẽ chi trả hết toàn bộ học phí của các bạn ở Hàn Quốc. Bạn sẽ có một cái vé khứ hồi khi các bạn đến nhận học bổng, và khi các bạn hoàn thành xong học bổng, mỗi tháng sẽ cho 900.000 won tiền tiêu. Trong đấy bạn sẽ phải chi trả tiền ăn, tiền tiêu và tiền ký túc xá ở trong đấy nữa. Người ta sẽ cho bạn 200.000 won khi các bạn mới đến Hàn Quốc và 100.000 won tiền khi mà các bạn hoàn thành xong học bổng và các bạn trở về nước. Người ta sẽ cho bạn bảo hiểm y tế, và nếu như các bạn đạt được topic 5 hoặc topic 6 thì bạn sẽ nhận thêm 100.000 won hàng tháng khi mà các bạn đi học đại học. Để nộp học bổng chính phủ Hàn Quốc thì bạn cần những cái giấy tờ gì? Thứ nhất, đó là bạn cần phải điền vào 7 cái form mà người ta đã cho sẵn ở trong hướng dẫn. Thì form đầu tiên đó là form xin học bổng, form thứ hai là cam kết với Bộ Giáo dục, cái thứ ba là bài luận, cái thứ tư là kế hoạch học tập. Thì trong cái kế hoạch học tập này sẽ có là kế hoạch học tập của 1 năm học tiếng này, kế hoạch học tập của 4 năm đại học này, và có cả lý do vì sao bạn chọn 3 cái trường mà bạn ghi vào trong form 1. Cái thứ năm là thư giới thiệu. Cái này thì bạn có thể xin thầy cô và thầy cô sẽ viết vào cái form này cho bạn. Cái thứ 6 đó là cái tự đánh giá sức khỏe bản thân. Có một cái form thứ 7 nữa là cái form mà đi khám sức khỏe ấy. Thì cái đấy là bạn sẽ điền tên của các bạn vào và sau đấy đi lên bệnh viện để đưa cho người ta, thì người ta sẽ làm dịch vụ luôn cho các bạn. Nhưng mà cái đấy sẽ cần cái lúc mà các bạn đậu qua vòng 2 rồi thì các bạn mới cần dùng đến cái form đấy. Ngoài 7 cái form mà người ta cho sẵn ra thì các bạn còn cần chuẩn bị thêm, đó là bằng tốt nghiệp, học bạ, giấy chứng nhận quốc tịch của bạn và bố mẹ. Thì cái này là mình dùng luôn là giấy khai sinh, bởi vì là trong giấy khai sinh có cả quốc tịch của bố mẹ và của mình luôn. Tiếp theo đó là bạn phải, nếu có những cái giấy chứng nhận rồi những cái giải thưởng thì các bạn cũng đưa vào, rồi là giấy chứng chỉ ngoại ngữ. Thì những cái giấy nào của các bạn mà còn đang được viết bằng tiếng Việt thì các bạn cứ đưa đến những cái trung tâm dịch thuật công chứng ở tư nhân hay là của nhà nước đều được. Và các bạn nhớ lưu ý là các bạn phải làm 4 bộ hồ sơ, 1 bộ gốc và 3 bộ copy. Bởi vì sao? Là bởi vì là 4 bộ là 1 bộ do Bộ Giáo dục giữ và 3 bộ là được gửi đến trường mà các bạn đăng ký. Thì đấy là lý do vì sao mà người ta bắt làm 4 bộ. Và trong 4 cái bộ đấy thì có một bộ gọi là bộ gốc. Thì nó không có nghĩa là các bạn phải nộp học bạ gốc này, giấy chứng nhận tốt nghiệp gốc, mà là các bạn chỉ cần nộp những cái giấy tờ đã được dịch thuật công chứng có dấu đỏ thì tức là nó là bộ gốc. Chứ các bạn không cần phải nộp giấy tờ gốc đâu, bởi vì các bạn nộp xong rồi người ta cũng đâu có trả về cho các bạn đâu. Nếu mà các bạn nộp bộ gốc là coi như các bạn mất hồ sơ luôn. Tiếp theo là thời gian và cách thức tuyển chọn. Thì học bổng mở đơn vào tầm cuối tháng 9 và đóng lại vào đầu tháng 10. Đấy là timeline ở Việt Nam nhé. Sau đấy, sau khi mà các bạn đã nộp hồ sơ lên cho đại sứ quán rồi thì người ta sẽ lọc hồ sơ. Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam người ta sẽ chịu trách nhiệm lọc hồ sơ của các bạn. Và sau khi người ta lọc xong thì người ta sẽ bắt đầu chuẩn bị interview. Thì vòng phỏng vấn sẽ nằm vào khoảng giữa tháng 10. Sau khi mà các bạn lọt qua vòng phỏng vấn rồi thì người ta sẽ gửi hồ sơ của các bạn qua bên Hàn, và Bộ Giáo dục Hàn Quốc sẽ lại trực tiếp lọc cái hồ sơ của các bạn thêm một lần nữa. Thì kết quả của vòng lọc hồ sơ sẽ được đăng ở trên trang Study in Korea. Các bạn phải lên đấy mới xem được. Người ta sẽ đăng vào tầm giữa tháng 11.
sau khi mà các bạn đã qua được vòng 2 thì hồ sơ của các bạn sẽ được gửi đến 3 trường mà các bạn đã đăng ký. Thì trường sẽ nhận hồ sơ của các bạn và sẽ có thể tổ chức phỏng vấn và quyết định xem là các bạn có nhận được thư mời nhập học hay không. Trường hợp mà các bạn không nhận được thư mời nhập học từ bất cứ một trường nào thì tức là các bạn đã tạch. Nhưng nếu như các bạn nhận được thư mời từ ít nhất một trường, tức là các bạn đã đỗ, và kết quả sẽ có tầm cuối tháng 12. Và lúc đấy thì các bạn sẽ chỉ ở nhà chuẩn bị giấy tờ và chuẩn bị để bay nữa thôi. Và timeline cụ thể của năm mình đó là ngày 11 tháng 10 là đóng đơn nộp hồ sơ, đến ngày 21 tháng 10 là mình nhận được kết quả vòng hồ sơ và lịch phỏng vấn vào ngày 25 tháng 10. Đến ngày 29 tháng 10 thì mình có kết quả chỉ 4 ngày sau thôi. Nhưng mà mình đã phải đợi hẳn một tháng đến tận ngày 22 tháng 11 thì mình mới có kết quả vòng 2. Và ngày 20 tháng 12 là có kết quả vòng 3. Và thú thực với mọi người là mình chuẩn bị hồ sơ học bổng chỉ trong vòng 1 tháng. Nó vừa gấp rút, nó lại sai sót cực kỳ nhiều. Cho nên là mình khuyên các bạn hãy tìm học bổng thật là sớm, chuẩn bị hồ sơ càng sớm càng tốt, để có thời gian bổ sung hồ sơ để làm đẹp hồ sơ hơn, chứ đừng có làm gấp rút như mình. Với lại là mình nghĩ là không có gì là quá sớm cho cái câu chuyện tìm học bổng cả đâu. Và mong sao các bạn sẽ không vấp phải những cái sai lầm như mình, và mình sẽ quay trở lại với những video sau và chúc các bạn may mắn.